Mình cá là một cảm giác rất bế tắc khi khách hàng nói sao đắt thế, và bạn sẽ lao vào giải thích. Nhưng khoan, hãy thử cách này. Thực ra sao đắt thế không hẳn là sự từ chối hay kháng cự của khách hàng. Đây là dấu hiệu khách hàng cần thêm thông tin để xác định giá trị của món hàng tương xứng với giá tiền. Vậy sẽ là sai lầm khi chúng ta vội vàng giải thích về thành phần công dụng của sản phẩm để biện minh với mức giá. Càng giải thích, khách càng so đo và câu chuyện càng đi vào ngõ cụt. Thay vì phản bác, hãy thử đồng tình. Đúng rồi, đây không phải là một sự lựa chọn rẻ, và hướng câu chuyện đến giá trị của sự ưu tiên. Hãy thử nói, nhưng tôi đã quyết định chi trả một khoản nhỏ cho tương lai để không phải trả giá đắt khi quá muộn. Sức khỏe chỉ rẻ khi mình đang còn khỏe, và nó đáng giá hơn con số trên hóa đơn. Khi chuyển câu chuyện từ chi phí sang giá trị tương lai, con số không còn là rào cản, vì tất cả chúng ta luôn tin rằng mình xứng đáng với điều tốt hơn. Đây là bí quyết của tôi, và bạn đã chinh phục khách hàng như thế nào? Hãy chia sẻ cùng Vitamin Care.